Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Khoai mì rất là dễ ăn. Ngoài mình hấp chín để mình ăn không, mình có thể chế biến thành những món bánh hoặc cho thêm vào chè, nấu xôi nè. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh khoai mì rất là ngon luôn, mà cách làm đơn giản nữa. Đó chính là món bánh khoai mì hấp và mình sẽ cuộn lại, nhìn hấp dẫn lắm luôn. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh khoai mì này với Diễm nha. Tùy vào nơi mình ở có khoai mì tươi như vậy hay là khoai mì đông đá mình vẫn có thể sử dụng được ha. Hôm nay Diễm làm bằng khoai mì tươi, thì thường khoai mì tươi á, mình mua á, ít nhất cũng phải 2 củ to như vậy để trừ hao, nó rất là dễ bị hư. Mình lựa thì mình thấy cái da của khoai mì, cái màu nó vàng sáng thì Diễm thấy bên trong á, nó ít bị hư hơn. Mình sẽ cắt ra thành từng khoanh, sau đó mình lột cái vỏ nó ra ha. Và ngay giữa này là cái lõi của khoai mì nè. Mình tách nó ra, sau đó mình bỏ đi nha, tại cái này nó rất là cứng, ăn không có ngon. Hôm nay mình sẽ dùng máy xay đó, vì vậy mình nên cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy. Sau đó mình ngâm khoai mì đã cắt vào trong nước lạnh bình thường ha, thời gian là khoảng 60 phút. Sau đó mình mới mang đi mình làm ha, cho những cái chất dơ với lại chất không tốt trong khoai mì nó ra bớt. Sau 60 phút thì mình mang cái khoai mì đã ngâm này, mình đổ ra một cái rổ và Diễm sẽ xả lại nước lạnh cho nó sạch ha. Xả lại nước lạnh xong thì mình cứ để ở đây cho nó ráo nước khoảng 5 phút là mình có thể mang mình đi xay được. Để xay khoai mì này thì Diễm sử dụng cái cối này, hoặc mình sử dụng cối xay sinh tố cũng được nha. Nếu mà cối xay sinh tố thì mình sẽ cho nước cốt dừa vào mình xay, tại vì cối xay sinh tố thì nó không có xay khô được. Lượng khoai mì này là 1 kg, vì vậy Diễm chia ra làm 2 lần. Và Diễm lưu ý là mình sẽ xay cho nó thật là nhuyễn luôn ha. Thì mình xay khoảng chừng 30 giây cho tới 1 phút mình sẽ lấy ra và mình tém cái khoai mì lại, giúp cho cái máy nó xay được đều hơn. Diễm xay 1 kg khoai mì thành 2 đợt như vậy, thì mỗi lần Diễm xay cũng khoảng từ 6 cho tới 8 phút Mình xay cho tới khi mà mình thấy đó, nó nhuyễn mình nhìn thấy cái thành của cái cối xay nó như vậy. Mình xay đừng có xay liên tục 6 tới 8 phút nha, cứ khoảng 1 phút thì mình nghỉ một lần và mình tém cái khoai mì lại. Để Diễm mở ra cho mình xem. Đó, mình phải thấy là nó nhuyễn và giống như nó hơi tươm nước ra luôn Như vậy thì cái bánh khi mà mình làm xong nó mới dẻo và nó không có bị cứng, nó kết dính tốt ha. Lưu ý giùm Diễm cái khâu xay khoai mì. Còn nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ bào, mình mài khoai mì giống như là hồi xưa vậy đó. Nếu mình sử dụng khoai mì đông đá mà bào sẵn thì cũng dùng 1 kg luôn ha. Diễm cho vào đây 200 g đường, 2 g muối, và mình sẽ cho thêm bột năng ha. Bột năng thì mình cần 80 g. Bột năng Diễm dùng hiệu của Thái Lan thôi, mình dùng hiệu nào cũng được. Theo cái công thức gốc mà Diễm coi cho tới 120 g thì Diễm thấy bánh để nguội nó bị cứng đó, vì vậy Diễm bớt lại. Diễm cho thêm 400 ml nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk nha. Sữa đặc có đường thì Diễm cho 50 g, cho vô giúp cái bánh nó béo, nó thơm hơn. Mình trộn lên cho thật là đều nha. Trong trường hợp mà mình trộn mình thấy cái khoai mì nó không có nhuyễn thì mình có thể múc cái hỗn hợp này cho vào máy sinh tố và mình xay thêm. Nó phải nhuyễn như vậy thì khi mà mình bánh chín nó mới kết dính và cái bánh nó mềm dẻo được. Mình chia cái hỗn hợp bột này ra làm 2 phần bằng nhau ha. Diễm cân thì chính xác là 860 g một phần. Mình nên chia đều, tại vì 2 cái lớp này mình đổ nó cũng phải đều nhau nó mới đẹp. Sau khi chia xong thì bây giờ mình đi pha nha. Mình sẽ lấy một phần mình pha màu trắng trước. Màu trắng thì Diễm chỉ cho thêm sữa thôi, sữa tươi không đường ha. Theo cái công thức gốc thì người ta cho cái bột béo giúp cho cái lớp màu trắng này nó rõ hơn. Mình không có thì mình cho sữa tươi, nó vừa thơm và nó cũng bổ hơn nữa. Mình khuấy cho thật là đều ha. Bột màu xanh thì Diễm sử dụng nước cốt lá dứa là 50 ml. Và Diễm sẽ xay lá dứa, mình cần khoảng 3 cái, Diễm cần là 15 g. Mình xay thì mình dùng nước lạnh ha. Lượng nước lạnh là khoảng 60 ml. Và mình xay nhuyễn, sau đó mình vắt ra, mình lấy cái nước. Thì lá dứa này lúc mà mình cho vào mình thấy cái màu rất là nhạt, nhưng mà khi mình hấp chín thì cái màu xanh nhìn nhẹ nhàng, đẹp lắm luôn.
Còn nếu mà mình thích cái màu đậm hơn thì mình cứ cho thêm tinh chất lá dứa hoặc là màu xanh vào ha. Về khuôn á, thì thay vì sử dụng khuôn vuông Diễm không có, Diễm sử dụng khuôn tròn, Diễm thấy vẫn đẹp. Cái đường kính là 22 cm và mình lót một cái tờ giấy nướng bánh ở bên dưới cho khi mà bánh nó chín á, mình dễ dàng lấy ra hơn. Mình sẽ đi bắt một cái nồi nước sôi lên bếp á. Khi mà nước sôi á, thì mình mới bắt đầu mình cho bột vào trong khuôn. Trước khi cho thì mình sẽ khuấy bột cho thật là đều và mình đổ cái lớp bột màu trắng trước nha. Với công thức bột này á, mình sẽ đổ được 3 cái bánh. Lớp màu trắng á, mình nên cân á, cho chính xác, Diễm cân là 300g nha. Còn nếu mà mình không có cân á, thì mình chia lớp màu trắng này ra làm 3 phần bằng nhau. Sau đó mình đi hấp liền luôn ha, tại vì có bột năng á, nên mình phải hấp liền, tránh cho bột nó lắng ở bên dưới. Mình sẽ giữ cho nước nó sôi ở cái lửa trung bình ha. Bếp Diễm có 9 số, Diễm để số 6,5 và thời gian mình hấp cái lớp màu trắng này là 8 phút. Nếu mà mình dùng cái khuôn bằng nhôm hoặc cái xửng nhôm thì Diễm nghĩ thời gian hấp nó sẽ nhanh hơn, từ 5 cho tới 7 phút. Sau 8 phút á, Diễm mở ra Diễm kiểm tra thì mình thấy lớp màu trắng nó đã chín rồi nha. Mình xiên vào không thấy còn bột trắng chảy ra nữa. Thì bây giờ mình lấy bột màu xanh á, mình cũng khuấy lên cho thật là đều rồi mình mới mang bột mình đi cân ha. Diễm cũng cân ra 300g bột màu xanh và Diễm cho vào bên trên cái lớp màu trắng luôn. Cho vào thì mình trải ra cho nó đều ha. Rồi mình sẽ tiếp tục mình hấp cái lớp màu xanh này ở cái lửa trung bình luôn trong khoảng thời gian là 12 phút nha. Theo cái công thức gốc á, thì hấp cái lớp màu xanh trước, nhưng mà Diễm thấy lớp màu xanh nếu mà mình hấp lâu quá nó sẽ bị mất cái màu, nó không có đẹp. Đó, sau 12 phút mình mở ra mình kiểm tra, mình xiên vào mình thấy không còn bột trắng chảy ra nữa là bánh nó đã chín kỹ rồi ha. Bánh phải chín kỹ á, thì khi mà mình cuốn á, nó không bị nứt và cái bánh nó mềm, nó dẻo hơn. Nhắc bánh khỏi bếp á, thì mình để cho bánh nó nguội khoảng từ 3 cho tới 5 phút cho nó se lại đó, thì mình lấy ra nó dễ dàng hơn. Bánh chín kỹ là tự động nó sẽ tróc ra khỏi khuôn, mình chỉ cần khởi nhẹ ra. Rồi mình lấy bánh ra thôi, dễ dàng lắm, tại vì bên dưới cũng có thêm một cái tờ giấy nướng bánh đó. Đó, mình xem, bánh phải mỏng như vậy thì mình cuộn lại mới được nha. Rồi mình tiếp tục, mình cho thêm một cái tờ giấy nướng bánh vào trong cái khuôn và mình đổ cái bánh thứ hai. Mình cũng cân ra 300g bột màu trắng và tiếp tục những cái bước tiếp theo như Diễm có chia sẻ nha. Bắt cái nồi lên bếp rồi thì mình quay lại mình cuốn cái bánh này. Vì đây mình dùng cái khuôn tròn, vì vậy mình nên cắt một tí xíu ra như vậy thì lúc mà mình cuộn lại nó đẹp hơn. Mình không cần phải cắt nhiều đâu ha. Cái phần cắt ra này á, mình cứ lấy mình tẩm vừa thì ăn ngon như là bánh tằm vậy đó. Tại vì cái công thức bột này á, Diễm thấy nó rất là mềm dẻo. Lúc mà bột còn nóng á, thì ngon lắm. Để nguội thì nó sẽ săn lại hơn tí xíu. Mình kéo ra mình thấy ha, rất là dẻo dai, không có bị đứt hay là bị nứt cái miếng bột đó. Để cuộn bánh nó cho dễ không có bị dính á, thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy lên trên như vậy. Rồi mình lật ngược cái lớp màu trắng lên. Sau đó mình gỡ cái tờ giấy nướng bánh ra nha. Rồi mình nhẹ nhàng mình cuộn. Đầu tiên á, thì mình sẽ cuộn cho cái mí á, nó sát vô. Đó. Mình nhìn Diễm làm ha, nhiều khi nói nó khó hiểu. Mình nên cuộn chặt và cuộn nhỏ như vậy nè. Thì như vậy cái bánh nó mới đều, nó đẹp. Lúc đầu thì cuộn á, mình có thể thấy hơi khó tí xíu, nhưng mà mình cứ từ từ mình làm thôi. Quan trọng á, là mình phải làm cái bột cho nó ngon á, thì nó dẻo, nó dai á, mình cuộn rất là dễ. Và Diễm lưu ý là mình nên cuộn lúc mà bánh nó còn ấm á, thì dễ hơn, tại vì bột nó chưa có săn lại đó. Mình cuộn cho thật là chặt tay nha. Khi mà nhận yêu cầu về cái bánh này, Diễm xem là Diễm thích liền, tại vì nhìn rất là hấp dẫn. Cuộn xong rồi á, thì mình bóp lại cho nó chặt ha. Rồi mình cắt bánh ra luôn. Diễm dùng cái dao nhựa này thì Diễm không cần thoa dầu. Còn nếu mà mình không có dao nhựa thì mình nên thoa dầu ha. Nhưng mà thật ra bánh á, cái bột này rất là ngon. Mình cầm nó cũng không có bị dính tay lắm đâu. Mình cứ cắt một khoanh, nó có cái độ dày khoảng từ 2 cho tới 3 cm. Đừng có to hơn á, thì ăn rất là dễ ngán nha. Để Diễm cầm lên cho mình xem. Rất là đều và đẹp.
và bánh mềm ngon, để nguội vẫn ngon, để nguội thì nó săn lại và mình ăn mình có cảm giác nó giòn. Ngon lắm luôn. Cái vị thì ngọt thanh nhẹ nhàng và thơm, béo béo của nước cốt dừa nữa. Để hấp dẫn hơn thì mình sẽ tẩm dừa bên ngoài ha. Dừa thì Diễm sử dụng cái vụn dừa này, mình cần khoảng 50g. Mình sử dụng cái dừa tươi, mình tự nạo cũng được luôn nha. Cái đó chắc còn ngon hơn nữa. Bên Diễm thì không có. Diễm sử dụng cái hiệu này nè, mình mua trong siêu thị bình thường thôi. Bánh này Diễm thấy mình ăn trong ngày là ngon ha, để sang ngày thì nó sẽ chắc hơn. Khi ăn mình có thể chấm thêm với lại muối mè, rất là thơm. Cách làm muối mè thì đơn giản lắm. Mình cần 3 muỗng canh mè và mình bật bếp lên lửa trung bình, mình rang cho nó vàng. Đợi nguội tí xíu đó, rồi mình cho vào trong cối. Mình cho thêm vào 2 muỗng canh đường, 1/4 muỗng cà phê muối. Rồi mình dùng cái chày đó, mình cứ xoay cho mè nó nhuyễn ra khoảng 1/3 là được. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món bánh khoai mì cuộn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.